Xin chào các bạn. Có một vùng đất ở châu Âu vừa mang vẻ đẹp mê hồn của rừng núi, vừa ẩn chứa nỗi đau chiến tranh với mâu thuẫn sâu sắc giữa Công giáo La Mã, Hồi giáo và Chính thống giáo. Đó chính là Bosnia và Herzegovina. Dù nhỏ bé trên bản đồ với diện tích 51.209 km2, nhưng nơi đây lại chất chứa bên trong là những căng thẳng tôn giáo, xung đột sắc tộc và nỗ lực gượng dậy sau đổ vỡ. Ngoài ra, không có nơi nào khác ở châu Âu mà bạn có thể đi qua một con phố được xây dựng từ thời Ottoman rồi rẽ ra một con đường lát đá kiểu Áo Hung, để rồi nghe thấy tiếng cầu nguyện vang lên từ một thánh đường Hồi giáo nằm ngay bên cạnh một nhà thờ Công giáo và một giáo đường Chính thống giáo. Mảnh đất này là một bài toán chưa tìm được lời giải, một quốc gia mà sự tồn tại của nó vẫn còn đang được thương lượng mỗi ngày. Để có được cái nhìn toàn cảnh về Bosnia và Herzegovina, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu ngay bây giờ nhé! Quốc gia bị kẹp giữa. Bosnia và Herzegovina là một quốc gia nhỏ bé, nằm lọt thỏm giữa bán đảo Ban Căng, nhưng vị trí địa lý của nó lại chứa đựng vô vàn điều bất ngờ, thậm chí là nghịch lý, khiến người ta không thể nhìn vào bản đồ châu Âu mà bỏ qua được mảnh đất này. Trên lý thuyết, đây là một quốc gia gần như không giáp biển, nhưng trên thực tế, nó lại có biển. Cụ thể, đế chế Ottoman đã tạo ra được một dải bờ biển dài vỏn vẹn 20 km tại thành phố Neum. Nó chia cắt đường bờ biển dài 1.777 km của Croatia, từ đó biến nơi đây trở thành lối thoát duy nhất ra biển Adriatic của Bosnia và Herzegovina. Đây cũng là một trong những đường bờ biển ngắn nhất trên thế giới, và chính sự kỳ lạ đó đã khiến quốc gia này trở nên đặc biệt. Khác với các hải cảng sầm uất như Split hay Dubrovnik của nước láng giềng Croatia, thì Neum chỉ là khe cửa nhỏ. Nó là một thị trấn nghỉ dưỡng yên bình với dân cư chủ yếu là người Croat, cùng khí hậu địa Trung Hải dịu nhẹ, nắng ấm, ít mưa và cây cối xanh tươi. Tuy có biển nhưng Neum không phát triển thành hải cảng lớn, một phần do không có vịnh sâu tự nhiên, phần khác vì vai trò giao thương chủ yếu vẫn nằm trong tay Croatia. Ngoài ra, Bosnia và Herzegovina còn nằm ngoài chuẩn mực khi nó gần như bị bóc tách ra khỏi dòng chảy chính của châu Âu hiện đại. Với vị trí nằm giữa Croatia, Serbia và Montenegro, ba quốc gia có ảnh hưởng trực tiếp đến sự tồn tại của nước này từ lịch sử đến hiện tại. Vì không có vị trí chiến lược rõ ràng như Serbia, không có sự tiếp cận biển rộng mở như Croatia, cũng không có hệ sinh thái du lịch đặc thù như Montenegro, nên Bosnia và Herzegovina tồn tại như một mắt xích còn dang dở của chuỗi Ban Căng, vừa có tiềm năng kết nối, vừa mang gánh nặng của lịch sử chưa khép lại. Và chính sự dang dở ấy đã biến vị trí địa lý của họ từ một đặc điểm tự nhiên trở thành một yếu tố định hình căn tính dân tộc chia rẽ, đa dạng nhưng luôn nỗ lực tìm kiếm sự toàn vẹn. Bên cạnh đó, toàn bộ lãnh thổ rộng hơn 51.000 km2, nhưng sự chia cắt về địa hình bên trong quốc gia này lại khiến cho cảm giác về không gian trở nên rộng lớn và phức tạp hơn nhiều. Phần lớn diện tích ở đây là đồi núi, đặc biệt là dãy Dinaric chạy theo hướng Tây Bắc Đông Nam. Trong đó, đỉnh núi cao nhất là Maglic, cách mực nước biển 2.386 m. Nó nằm trên biên giới với Montenegro và nổi bật bởi sương mù bao phủ quanh năm. Nơi đây không chỉ là điểm đến mơ ước của dân trekking mà còn sở hữu một trong số ít khu rừng nguyên sinh còn sót lại cuối cùng ở châu Âu. Với địa hình đồi núi, phần lớn lãnh thổ nước này là các vùng cao hiểm trở, bị chia cắt bởi sông suối và khe núi. Sự cô lập về địa hình không chỉ làm chậm lại quá trình phát triển kinh tế mà còn đóng vai trò không nhỏ trong việc hình thành các cộng đồng khép kín, dẫn đến sự đa dạng về văn hóa và sắc tộc. Một yếu tố sâu xa góp phần vào những cuộc xung đột trong lịch sử hiện đại của quốc gia. Về cấu trúc lãnh thổ, Bosnia và Herzegovina gồm hai phần không đều nhau. Trong đó, Bosnia ở phía Bắc và trung tâm chiếm khoảng 4/5 diện tích đất nước, còn Herzegovina ở phía Nam là 1/5 còn lại. Sở hữu địa hình thấp hơn, khí hậu ấm hơn và là vùng chuyển tiếp giữa lục địa với địa Trung Hải. Đây không phải là hai đơn vị hành chính tách biệt, nhưng cả hai có sự khác nhau về mặt văn hóa, lịch sử và nhất là địa hình. Trong đó, Bosnia gắn với các thung lũng sông, điển hình là dòng sông Sava dài 992 km, tạo thành ranh giới tự nhiên ở phía Bắc với Croatia. Ngoài ra cần nói đến sông Bosna, nơi khởi nguồn cho cái tên của đất nước. Nó uốn lượn qua thung lũng miền Trung, trải qua nhiều thành phố lớn như Zenica hay Doboj, là động mạch giao thông và sinh hoạt suốt hàng thế kỷ. Ở đây còn có hồ Busko Plato nằm giáp biên giới Croatia, là hồ nhân tạo lớn nhất được khai thác hiệu quả cho thủy điện, du lịch và điều tiết khí hậu. Cũng nhờ hệ thống sông hồ đó mà hoạt động canh tác nông nghiệp được thuận lợi.
Ngược lại, Herzegovina gắn liền với cảnh quan đá vôi khô cằn, những ngọn núi chọc và các hẻm núi sâu, nơi thậm chí mùa hè có thể khô đến mức cháy rừng tự nhiên diễn ra hàng năm. Tuy nhiên, nơi đây lại phù hợp để trồng nho, cây ô liu và các loại cây chịu hạn. Khí hậu của quốc gia này cũng phản ánh rõ ràng sự chia cắt địa lý. Phần lớn đất nước có khí hậu lục địa ôn đới với mùa đông lạnh và mùa hè nóng, điển hình ở vùng nội địa như Sarajevo, thủ đô nằm lọt giữa thung lũng. Tuy nhiên, vùng Herzegovina lại chịu ảnh hưởng của khí hậu địa Trung Hải, đặc biệt ở khu vực quanh Mostar, nơi mùa hè khô nóng và mùa đông khá ôn hòa. Đáng chú ý là sự thay đổi độ cao lớn trên địa bàn nhỏ khiến cho chỉ trong vài chục cây số, người ta có thể đi từ vùng khí hậu ẩm mát sang khô nóng rõ rệt, một đặc điểm khiến nông nghiệp khó phát triển đồng đều nhưng lại tạo điều kiện cho sự đa dạng sinh học phát triển mạnh mẽ. Không hiếm trường hợp trong cùng một ngày, vùng núi phía Bắc vẫn còn tuyết phủ, trong khi vùng Herzegovina phía Nam đã có thể trồng ô liu. Mật độ dân cư ở quốc gia này cũng không đồng đều, phần lớn dân cư tập trung ở các thung lũng sông hoặc những vùng đất bằng hiếm hoi, trong khi các vùng núi cao gần như hoang vu. Dân số hiện tại chỉ khoảng 3.460.000 người và đang giảm mạnh do làn sóng di cư của người trẻ ra nước ngoài, phần lớn là sang Đức, Áo và Thụy Sĩ. Ngoài ra, quốc gia này còn có 3 nhóm sắc tộc chính gồm người Bosniak chiếm 50,1%, người Serbia chiếm 30,8%, người Croat chiếm 15,4%, cùng các nhóm sắc tộc nhỏ khác chiếm 2,7%, còn lại 1% người không khai báo. Cấu trúc dân số ấy không chỉ là hậu quả của chiến tranh mà còn là hệ quả tự nhiên của một quốc gia bị kẹt giữa về địa lý và kinh tế, vì địa hình sẽ cản trở liên kết, thiếu cửa ngõ ra biển khiến thương mại khó phát triển, còn khí hậu lại quá đa dạng để có thể khai thác một cách thống nhất. Trong nội địa, các thành phố lớn như Sarajevo, Banja Luka, Tuzla và Mostar phát triển theo hướng riêng biệt, mỗi nơi mang một bản sắc tôn giáo và sắc tộc khác nhau, cũng phần nào được định hình bởi điều kiện địa lý xung quanh. Đặc biệt, thủ đô Sarajevo được mệnh danh là Jerusalem của châu Âu bởi sự đa tôn giáo. Đây là nơi duy nhất của lục địa già có cả thánh đường Hồi giáo, nhà thờ Công giáo, nhà thờ Chính thống giáo và giáo đường Do Thái. Làn ranh đỏ sau chiến tranh, hòa bình nhưng không hòa giải. Khi Nam Tư tan rã lần đầu vào thập niên 1990, các nước Cộng hòa lần lượt giành được độc lập. Trong đó, Bosnia và Herzegovina là nơi mọi mâu thuẫn sắc tộc tích tụ lâu năm, trở thành địa điểm giao tranh ác liệt nhất. Vào tháng 1 năm 1992, Cộng hòa Srpska được thành lập. Đây là vùng lãnh thổ do người Serbia kiểm soát, với mục tiêu ban đầu là sáp nhập vào Serbia. Do đó, họ xây dựng cho mình một chính phủ, quân đội và hệ thống quản lý khép kín ngay từ đầu. Trong khi liên bang Bosnia và Herzegovina mãi đến tháng 3 năm 1994 mới được hình thành, đây là kết quả của Hiệp định Washington nhằm chấm dứt cuộc chiến giữa người Bosnia Hồi giáo và người Croat Công giáo. Đây là một liên bang bên trong một quốc gia kết hợp hai nhóm sắc tộc từng đối đầu nhau với mục đích hòa giải và tạo lập trật tự chính trị ổn định hơn giữa các cộng đồng không phải người Serbia. Đến tháng 11 năm 1995, khi Hiệp định Dayton được ký kết tại Mỹ, chiến tranh đã kết thúc, nhưng đây giống như một bản vá hơn là một sự hòa giải thật sự. Theo đó, đất nước bị chia thành hai thực thể chính trị, bao gồm Liên bang Bosnia và Herzegovina, đại diện cho người Bosnia Hồi giáo và người Croat Công giáo, cùng Cộng hòa Srpska, đại diện cho người Serbia chính thống giáo. Ngoài ra, khu vực quận Brčko, một vùng đất nhỏ nhưng có vị trí chiến lược, được đặt dưới quyền kiểm soát trực tiếp của hai bên, như một chiếc cầu nối giữa hai thực thể chính trị đối lập nhau bên trong cùng một quốc gia. Cuộc chiến Bosnia là một trong những chương đẫm máu và tàn khốc nhất của châu Âu hiện đại. Không chỉ đơn thuần là xung đột quân sự, nó là cuộc chiến sắc tộc giữa ba cộng đồng từng cùng sống trên một mảnh đất, gồm người Bosniak theo Hồi giáo, người Serbia theo Chính thống giáo và người Croat theo Công giáo. Cuộc chiến đã khiến hơn 100.000 người thiệt mạng, hàng chục ngàn phụ nữ bị cưỡng hiếp và hàng triệu người phải bỏ quê hương. Dù chiến tranh đã kết thúc được 3 thập kỷ, nhưng ký ức về nó vẫn cứ ngấm ngầm tồn tại trong từng ngõ ngách đời sống hàng ngày. Một trong những biểu hiện rõ rệt nhất là sự xa cách của các nhóm sắc tộc. Ở nhiều thành phố, điển hình là thành phố Mostar, nơi có cây cầu cũ nổi tiếng bắc qua sông Neretva, người ta vẫn nhắc đến hai phần Đông và Tây như nhắc về hai thế giới khác nhau. Một bên là người Bosniak, một bên là người Croat, dù sống cạnh nhau nhưng không chung chợ và cũng chẳng chung những câu chuyện đời thường. Sự phân biệt sắc tộc còn thể hiện qua giáo dục, với hệ thống hai trường học dưới một mái nhà. Khi học sinh được học theo hai chương trình lịch sử khác nhau,
một đứa trẻ lớn lên ở vùng nói tiếng Serbi có thể không biết về vụ thảm sát Srebrenica, nơi có 8.372 người đàn ông và trẻ em trai Bosniak bị giết hại, cùng 30.000 phụ nữ và trẻ em gái bị lạm dụng hoặc cưỡng bức. Đây được coi là vụ diệt chủng lớn nhất châu Âu kể từ sau Thế chiến thứ hai. Và ở chiều ngược lại, một đứa trẻ người Bosniak có thể không hiểu vì sao cộng đồng người Serbi luôn cảm thấy mình là nạn nhân của sự phán xét quốc tế. Sự phân chia đất nước thành hai thực thể đã tạm ngăn xung đột bùng nổ trở lại, nhưng nó lại vô tình hợp pháp hóa sự phân ly về mặt sắc tộc. Tòa án xử tội ác chiến tranh có thể kết án những kẻ chủ mưu, nhưng không thể buộc cả một cộng đồng phải đối diện với sự thật. Điều đó khiến cho những người sống sót vẫn cảm thấy công lý chưa được thực thi trọn vẹn, còn những người bị kết tội thì xem đó là sự trừng phạt chính trị hơn là công lý. Cho đến nay, hệ thống chính trị 3 đầu 6 tay của quốc gia này khiến cho bất kỳ nỗ lực hòa giải nào cũng rơi vào thế bế tắc. Một dự án tưởng niệm nạn nhân Srebrenica thường bị phủ quyết bởi đại diện Serbi, một chương trình giáo dục về lịch sử hòa bình có thể bị đình chỉ vì không bên nào đồng thuận về sự thật chung. Thậm chí, việc treo cờ quốc gia, hát quốc ca hay tổ chức các lễ tưởng niệm cũng trở thành đề tài gây tranh cãi. Trong một xã hội mà mọi biểu tượng đều bị chính trị hóa, thì hòa giải trở thành điều xa xỉ. Một quốc gia, hai thực thể, ba tổng thống. Về mặt hình thức, Bosnia và Herzegovina là một quốc gia có chủ quyền, được quốc tế công nhận, có quốc kỳ, quốc ca và có vị trí tại Liên Hợp Quốc. Nhưng đằng sau lớp vỏ thống nhất ấy là một hệ thống chính trị phức tạp với tầng tầng lớp lớp dưới sự giám sát của Hiệp định Hòa bình Dayton năm 1995. Theo đó, đất nước này được chia thành liên bang Bosnia và Herzegovina cùng Cộng hòa Srpska. Mỗi bên có chính phủ riêng, quốc hội riêng, ngân sách riêng, cảnh sát riêng và gần như là một nhà nước độc lập hoạt động trong lòng một quốc gia chung. Chưa dừng lại ở đó, liên bang Bosnia và Herzegovina được chia tiếp thành 10 tổng. Chúng hoạt động như những tiểu bang với quyền tự trị trong nhiều lĩnh vực như cảnh sát, kinh tế, văn hóa, truyền thông. Tức là dù chỉ quản lý hơn 3 triệu dân, nhưng Bosnia lại đang vận hành một hệ thống phức tạp đến mức khiến nhiều người phải bất ngờ. Ở cấp độ quốc gia, họ còn có một thiết chế đặc biệt khi 3 tổng thống cùng tồn tại, mỗi tổng thống đại diện cho một cộng đồng sắc tộc Bosniak, Serbi và Croat, được bầu riêng biệt theo vùng kiểm soát của từng nhóm. Cả ba cùng luân phiên giữ vai trò chủ tịch hội đồng tổng thống mỗi 8 tháng, cũng như quyết định các vấn đề đối ngoại và quân sự. Nghe có vẻ dân chủ đa nguyên, nhưng thực tế lại là một trò chơi chính trị căng thẳng không kém gì ngoại giao thời chiến tranh lạnh. Từ tháng 11 năm 2022, có 3 vị tổng thống hiện đang điều hành quốc gia, gồm Denis Bečirović, đại diện cho người Bosniak, Zelika Svianovic, đại diện cho người Serbi, và Zeljko Komšić, đại diện cho người Croat. Ba người đại diện cho tiếng nói của ba cộng đồng thường xuyên bất đồng, phủ quyết nhau, khiến cho bất kỳ quyết định cấp cao nào cũng phải mất một thời gian dài để đàm phán. Đồng thời, việc phân chia các cơ quan nhà nước theo kiểu mỗi sắc tộc một phần cũng tạo ra một hệ thống tuyển dụng quan liêu nặng nề và phi lý, khi năng lực không quan trọng bằng lý lịch sắc tộc. Ở nhiều cơ quan công quyền, người ta phải đảm bảo có đủ tỷ lệ người Bosniak, người Serbi và người Croat. Thậm chí ở Cộng hòa Srpska, các vị trí như ứng cử vào quốc hội hay vị trí bộ trưởng chỉ dành riêng cho người Serbi và không ai được phép ứng cử dù năng lực có vượt trội hơn. Khi toàn bộ hệ thống quyền lực được phân chia dựa trên sự hận thù sắc tộc thay vì dựa trên năng lực, điều dễ hiểu là sự vận hành sẽ trở nên trì trệ và nặng nề. Người ta thường nói một quốc gia, một chính phủ, một đường lối, nhưng ở Bosnia và Herzegovina hiện có 3 cánh tay đang chèo lái một con thuyền và mỗi người lại nhìn về một hướng khác nhau. Trong đó, Cộng hòa Srpska của người Serbi thường hướng về Serbia, người Croat mong muốn gần gũi hơn với Croatia, còn người Bosniak lại hướng về thế giới Hồi giáo. Không có đường lối chung, không có mục tiêu thống nhất, sự tồn tại của nhà nước trở thành một dạng hình thức được duy trì chủ yếu bởi cộng đồng quốc tế và các thể chế giám sát bên ngoài, chứ không phải bởi ý chí nội tại. Tình trạng này không chỉ ảnh hưởng đến nội trị mà còn khiến Bosnia và Herzegovina mãi loay hoay trên con đường gia nhập Liên minh châu Âu. Cộng hòa Srpska và giấc mơ thoát ly khỏi Bosnia. Cộng hòa Srpska là một thực thể chính trị nằm trong lòng Bosnia và Herzegovina, nhưng họ luôn tồn tại với tâm thế của một quốc gia chưa được công nhận. Những lá cờ đỏ, xanh, trắng tung bay trong các tòa công sở, các bài phát biểu từ chối tính chính danh của chính phủ trung ương ở Sarajevo, những bản dự thảo luật đòi lại quyền tự trị tuyệt đối và các tuyên bố úp mở về khả năng tổ chức trưng cầu dân ý độc lập, tất cả tạo thành một không khí âm ỉ, nơi ngọn lửa ly khai chưa bao giờ tắt.
Cộng hòa Srpska không chỉ là một phần của Bosnia và Herzegovina về mặt pháp lý, mà còn là một mối đe dọa thường trực đối với sự tồn tại toàn vẹn của quốc gia này. Kể từ sau chiến tranh, các nhà lãnh đạo người Serbia chưa bao giờ giấu giếm được tham vọng tách ra và tiến tới sáp nhập với Serbia. Người dẫn đầu làn sóng ấy chính là Milorad Dodik, một chính trị gia đầy toan tính, người từng giữ chức Tổng thống Cộng hòa Srpska và hiện vẫn là nhân vật có ảnh hưởng số 1 tại đây. Trong nhiều năm qua, ông Dodik liên tục tung ra những thông điệp khiêu khích, gọi Bosnia và Herzegovina là một quốc gia thất bại và khẳng định người Serbia sẽ không có tương lai cho một nhà nước đa sắc tộc. Những lời nói ấy không phải để làm màu, vì chúng đi kèm với hành động cụ thể, bao gồm việc phản đối ngân sách chung, từ chối tham gia các thể chế liên bang, lập các cơ quan kiểm toán, cơ quan tư pháp riêng và gần đây nhất là dự thảo luật thành lập quân đội riêng của Cộng hòa Srpska, điều vốn dĩ đã bị giải thể từ sau Hiệp định Dayton. Dodik và các cộng sự của ông ta hiểu rõ rằng nếu muốn ly khai thì điều đầu tiên phải làm là khiến cho nhà nước trung ương trở nên vô nghĩa trong mắt người dân. Để đạt được mục tiêu đó, họ đã tiến hành một chiến lược mài mòn từ bên trong. Tình hình trở nên đặc biệt căng thẳng vào năm 2021 khi chính quyền Srpska khởi động hàng loạt bước đi nhằm đòi lại quyền tự quyết, từ hệ thống thuế, tòa án cho đến quân sự. Đáng lo ngại hơn cả là việc họ đe dọa tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý để tách khỏi Bosnia. Đây là điều đã từng bị cộng đồng quốc tế cảnh báo có thể dẫn đến sự sụp đổ của Hiệp định Dayton, cũng như thổi bùng một cuộc xung đột mới ngay trong lòng châu Âu. Mặc dù việc ly khai chưa diễn ra bởi hệ thống quốc tế đang canh chừng chặt chẽ, nhưng nếu nhìn kỹ, người ta có thể thấy rằng Cộng hòa Srpska đang âm thầm xây dựng từng mảnh ghép cho một cuộc thoát ly kiểu mới, không bằng vũ lực mà bằng cách tạo ra một quốc gia song song, tồn tại hợp pháp bên trong nhưng thực chất lại nằm ngoài. Nguy cơ lớn nhất của Bosnia và Herzegovina không còn là chiến tranh mà là sự xói mòn từng bước của thể chế. Và nếu một ngày nào đó tình hình quốc tế đủ rối ren để các cường quốc không còn quan tâm tới ban căng, thì viễn cảnh một đất nước mới xuất hiện tại khu vực sẽ không còn là chuyện xa vời. Thỏi nam châm với Trung Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là một trong những quốc gia nghèo nhất châu Âu với GDP danh nghĩa chỉ khoảng 28,8 tỷ đô la Mỹ vào năm 2024 và GDP bình quân đầu người đạt 8.324 đô la Mỹ. Ngoài ra, tỷ lệ thất nghiệp cao với 13,2%, hạ tầng lạc hậu, hệ thống tài chính còn yếu, tất cả tạo nên một bức tranh ảm đạm. Ngành công nghiệp có từ thời Nam Thư cũ như luyện kim, cơ khí và sản xuất vũ khí nay đã không còn hoạt động hiệu quả nữa. Các thành phố như Zenica, Tuzla từng là trung tâm công nghiệp giờ phải đối mặt với ô nhiễm và thất nghiệp cao, trong khi nông nghiệp manh mún, chủ yếu mang tính tự cung tự cấp, lại chưa đủ hiện đại để tạo ra sức bật xuất khẩu. Lĩnh vực có tiềm năng nhất là du lịch, đang hồi phục chậm sau chiến tranh và đại dịch. Những điểm đến như Sarajevo, Mostar hay Neum ngày càng thu hút du khách, nhưng hạ tầng vẫn còn yếu, trong khi cách quảng bá chưa đủ hấp dẫn. Bosnia và Herzegovina phải phụ thuộc rất lớn vào kiều hối, với khoảng 10% GDP đến từ tiền người dân gửi về từ Đức, Áo hay Thụy Sĩ. Thế nhưng, chính trong sự bế tắc đó, quốc gia này lại đang trở thành một thỏi nam châm kỳ lạ, thu hút những dòng vốn lớn từ Trung Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ. Nơi đây nằm ở ngã ba địa chiến lược của châu Âu, là cửa ngõ từ vùng Tây Ban Căng vào Trung Âu và là điểm trung chuyển giữa Địa Trung Hải và vùng Đông Âu rộng lớn. Với Trung Quốc, Bosnia và Herzegovina là một mắt xích trong sáng kiến vành đai và con đường nhằm kết nối lục địa Á-Âu bằng hạ tầng và chuỗi cung ứng. Tính đến năm 2023, Bắc Kinh đã rót hơn 3 tỷ đô vào các dự án cơ sở hạ tầng ở Cộng hòa Srpska như hỗ trợ các nhà máy nhiệt điện, đầu tư vào các khu công nghiệp ven đô. Một ví dụ điển hình là dự án đường cao tốc Banja Luka-Prijedor trị giá 352 triệu đô la Mỹ được xây dựng và cấp vốn bởi các công ty Trung Quốc. Trong mắt chính quyền địa phương, đây là những món quà trời cho giúp tạo ra công ăn việc làm, kết nối giao thông và nâng cấp hạ tầng mà không cần đợi chờ thủ tục rườm rà từ EU. Thổ Nhĩ Kỳ cũng không đứng ngoài cuộc chơi. Đây là vùng ảnh hưởng lịch sử, nơi từng thuộc đế chế Ottoman và ngày nay vẫn còn là một cộng đồng Hồi giáo lớn gắn bó với Thổ Nhĩ Kỳ về mặt văn hóa và tinh thần. Với mối liên hệ như vậy, họ bước vào Bosnia bằng một chiến lược mềm mại hơn nhưng bám rễ sâu hơn. Họ đặt mục tiêu thực hiện 900 dự án trong 24 năm, điển hình là xây đường cao tốc Beograd-Sarajevo, đầu tư vào lĩnh vực ngân hàng, xây dựng nhà máy dệt may, tài trợ trường học, tu bổ di tích Ottoman cũ và hỗ trợ các cơ sở giáo dục Hồi giáo. Bên cạnh đó, ngân hàng Ziraat, một trong những ngân hàng lớn của Thổ Nhĩ Kỳ, hiện đã mở chi nhánh và cung cấp vốn cho hàng trăm doanh nghiệp nhỏ của Bosnia và Herzegovina.
Ngoài ra, hãng hàng không Turkish Airlines còn khai thác các đường bay thẳng từ Sarajevo đến Istanbul. Quan trọng hơn, những khoản đầu tư của Thổ Nhĩ Kỳ cũng góp phần giúp ổn định chính trị, với các khoản tiền tình cảm đã khiến các lãnh đạo liên bang thuộc cộng đồng Hồi giáo luôn xem Tổng thống Recep Tayyip Erdogan như một người anh lớn trong khu vực. Cả Trung Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ đều hiểu rằng, ở một quốc gia mà chính phủ trung ương yếu, chính sách kinh tế bị chia cắt theo từng thực thể, thì việc tiếp cận trực tiếp đến từng cấp chính quyền địa phương sẽ hiệu quả hơn nhiều so với đàm phán thể chế truyền thống. Hơn nữa, họ linh hoạt, khôn ngoan và không quá bận tâm đến những chỉ trích về tính minh bạch hay tiêu chuẩn môi trường như các nước EU vẫn thường đặt ra. Cách làm ấy tuy bị phương Tây chỉ trích là ngoại giao bẫy nợ hoặc chính trị mềm, nhưng lại được nhiều lãnh đạo địa phương Bosnia chào đón nồng nhiệt. Bởi giữa một bên là những khoản viện trợ nhỏ giọt kèm theo yêu cầu cải cách dài dòng và một bên là những con số lớn được giải ngân nhanh chóng, thì lựa chọn phần lớn là nghiêng về bên thứ hai. Tuy nhiên, cái giá của sự lựa chọn ấy không hề nhỏ. Dòng vốn từ Trung Quốc và Thổ Nhĩ Kỳ dù tạo ra tăng trưởng ngắn hạn nhưng cũng kéo theo sự lệ thuộc dài hạn. Nhiều hợp đồng đầu tư không công khai, các điều kiện vay ưu đãi có thời hạn trả nợ gấp rút và quan trọng hơn, những dự án này thường gắn liền với nhà thầu hoặc công ty từ chính quốc gia tài trợ, khiến Bosnia và Herzegovina không phát triển được năng lực nội tại mà chỉ trở thành điểm tiêu thụ dịch vụ ngoại nhập. Tương lai nào cho Bosnia và Herzegovina? Tương lai của Bosnia và Herzegovina không nằm trong tay một thể chế, một cộng đồng dân tộc hay một liên minh quốc tế nào riêng lẻ. Nó nằm ở ngã ba của ba con đường hội nhập, con đường trì trệ và con đường tan rã âm ỉ. Mỗi hướng đi đều chứa đầy rủi ro và cơ hội, nhưng điều rõ ràng là quốc gia này không thể sống mãi trong trạng thái lưng chừng, vừa muốn bước vào châu Âu nhưng không đủ nội lực để tự thống nhất chính mình, vừa muốn giữ hòa bình nhưng lại để mặc sự chia rẽ gặm nhấm từng cấu trúc căn bản. Sức ép từ bên ngoài đang lớn dần khi mà Liên minh châu Âu vẫn giữ nguyên lời hứa mở cửa nhưng không còn hào hứng như trước. Nước này được cấp quy chế ứng viên EU vào năm 2022, một dấu hiệu tích cực, nhưng đi kèm với đó là danh sách dài các điều kiện cải cách mà chưa có dấu hiệu nào cho thấy họ có thể đáp ứng trong một sớm một chiều. Sự phân chia thể chế, nạn quan liêu, tình trạng chính trị sắc tộc và bộ máy hành chính quá phức tạp khiến bất kỳ tiến trình hội nhập nào cũng bị kéo lùi. Ngoài ra, thế giới đang tái định hình sau những biến động lớn, từ đại dịch Covid-19 đến chiến sự ở Ukraine, và không gian cho những quốc gia nhỏ lại kém ổn định như Bosnia và Herzegovina ngày càng bị thu hẹp. Những ưu tiên quốc tế chuyển dần sang các điểm nóng chiến lược khác, và nếu không tự vươn lên thì đất nước này sẽ bị đặt ra ngoài vòng xoáy ảnh hưởng thực chất. Tuy vậy, không thể chỉ nhìn mọi thứ qua lăng kính rủi ro, bởi nơi đây cũng đang có những chuyển động tích cực mà nếu được hỗ trợ và khai thác đúng cách, hoàn toàn có thể trở thành nền tảng cho một bước ngoặt. Trong khi tầng lớp chính trị gia già nua vẫn chìm trong mối lo sắc tộc và lợi ích phe nhóm, thì thế hệ trẻ đang ngày càng ý thức hơn về sự bế tắc của mô hình cũ. Họ chọn học tập ở nước ngoài, kết nối với thế giới và mang tư duy hiện đại trở lại quê hương. Tầng lớp này chưa đủ mạnh để làm thay đổi hệ thống, nhưng họ đang ngày càng có tiếng nói trong xã hội dân sự, truyền thông độc lập và các sáng kiến cộng đồng. Cùng với đó, Bosnia và Herzegovina vẫn còn giữ được những yếu tố định vị mềm rất đáng giá, từ thiên nhiên phong phú, khí hậu ôn hòa, tiềm năng du lịch lớn, chi phí sinh hoạt thấp và nguồn lao động trẻ dồi dào. Tất cả là những yếu tố mà nhiều nhà đầu tư nước ngoài đã bắt đầu chú ý. Nếu biết cách tận dụng đúng cách, nước này hoàn toàn có thể trở thành một điểm đến mới mẻ của nền kinh tế sáng tạo và ngành công nghiệp xanh. Mô hình phát triển không cần phải dập khuôn theo Tây Âu mà có thể đi theo hướng của những quốc gia nhỏ như Slovenia hay Estonia với sự tinh gọn, công nghệ và tạo ra giá trị riêng biệt. Nhưng để làm được thì điều kiện tiên quyết là phải cải tổ mạnh tay, gỡ bỏ những rào cản thể chế cũng như nạn tham nhũng đang trói tay các nhà đầu tư và doanh nghiệp địa phương. Tóm lại, nếu nhìn qua lăng kính của một bản đồ hành chính thì Bosnia và Herzegovina chỉ là một quốc gia nhỏ bé, vẫn đang loay hoay trong những mâu thuẫn sắc tộc. Nhưng nếu soi kỹ hơn, đây lại là một miền đất kỳ dị, hấp dẫn đến mức khiến cả châu Âu chẳng thể làm ngơ và các thế lực toàn cầu thì đua nhau giành giật. Dù tương lai có thể còn đang bỏ ngỏ, nhưng không ai dám khẳng định rằng quốc gia này là chốn lãng quên, bởi trong lòng những quốc gia tưởng chừng vô danh đôi khi lại ẩn chứa các điểm xoay của cả một thời đại. Trên đây là bức tranh toàn cảnh về Bosnia và Herzegovina. Nếu bạn có biết thêm thông tin nào thú vị, hãy để lại ở phần bình luận cho chúng mình cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.